Các món ăn từ đậu phụ luôn bổ dưỡng và quen thuộc trong bữa cơm của người Việt. Trong video ngày hôm nay, tôi sẽ hướng dẫn các bạn làm món chả thịt đậu phụ viên chiên giòn. Với các nguyên liệu cực kỳ rẻ mà lại ngon miệng, cực hấp dẫn, giàu dinh dưỡng, sẽ là lựa chọn phù hợp cho bữa ăn hàng ngày của gia đình bạn. Nguyên liệu chuẩn bị bao gồm 300g thịt xay, 1 miếng đậu phụ, 1 củ cà rốt, 1 quả trứng, hành lá và bột chiên giòn. Bước 1 là sơ chế nguyên liệu. Cà rốt mua về, rửa sạch, gọt vỏ và cắt hạt lựu. Hành lá bỏ rễ, rửa sạch rồi thái nhỏ. Bước 2 là trộn nguyên liệu. Cho thịt lợn xay vào bát to, sau đó cho vào thêm cà rốt thái hạt lựu, hành lá thái nhỏ. Một miếng đậu phụ, bột chiên giòn, hạt tiêu và hạt nêm. Một quả trứng gà. Tán nhuyễn miếng đậu phụ. Sau đó, trộn đều tất cả nguyên liệu lại với nhau. Bước tiếp theo là tạo hình chả viên và chiên giòn. Cho dầu ngập khoảng 1/3 chảo. Khi dầu nóng, thì tạo hình viên đậu và thả vào chiên ở lửa vừa. Lật đều viên chả. Đến khi ngả màu vàng hơi nâu, thì gắp ra và tắt bếp.
thịt riêng, ngon nhất là khi được ăn nóng. Từng viên đậu phụ thịt, có vỏ ngoài giòn giòn, nhưng thịt và đậu bên trong lại mềm, ngọt đậm vị. Khi ăn, chấm viên đậu phụ thịt với tương cà hay tương ớt đều rất hợp.